Giờ mà nói đến xe điện, người ta sẽ nghĩ ngay đến vị thế của những hãng xe đến từ Trung Quốc. Tại sao Trung Quốc lại là số 1 thế giới về xe điện? Nếu bạn nghĩ xe điện là đặc sản của Tesla hay mấy hãng xe sang từ Mỹ, từ châu Âu thì có thể bạn đã nhầm, vì Trung Quốc đang dẫn đầu cuộc chơi này với tốc độ nhanh hơn cả xe đua. Xe điện cũng không phải là một phát minh hiện đại, thực ra nó đã có từ rất lâu, thậm chí còn ra đời trước cả xe chạy xăng. Câu chuyện về xe điện bắt đầu từ những năm 1800 khi thế giới còn chưa có xe chạy xăng như bây giờ. Lúc đó các nhà khoa học và những nhà phát minh ở châu Âu đã mày mò với điện, một thứ công nghệ mới toanh và đầy hứa hẹn. Họ nghĩ rằng nếu điện làm sáng bóng đèn thì tại sao lại không dùng nó để chạy xe? Đó là một ý tưởng rất thực tiễn thời bấy giờ. Chiếc xe điện đầu tiên trên thế giới xuất hiện vào khoảng những năm 1830 ở Scotland thuộc Vương quốc Anh. Một anh chàng có tên là Robert Anderson đã chế tạo một cỗ xe thô sơ chạy bằng pin điện. Nhưng phải nói rằng chiếc xe này giống một cái xe ngựa gắn động cơ điện hơn là một chiếc xe hơi hiện đại. Nó chậm, nặng và pin thời bấy giờ thì tất nhiên là nhanh hết, nên chẳng ai dùng để đi lại cả. Dù vậy đây là bước đầu tiên và Vương quốc Anh chính là nơi khai sinh ra xe điện. Đến những năm 1900, xe điện trở thành một hot trend ở Mỹ. Chúng sạch, không khói bụi, không ồn ào như xe chạy xăng thời bấy giờ. Nhưng rồi xe điện không giữ được ánh hào quang. Những năm 1910, xe hơi chạy xăng bắt đầu chiếm ưu thế. Bởi vì xe xăng rẻ hơn, chạy được xa hơn và đổ xăng thì nhanh hơn nhiều so với công nghệ pin thời bấy giờ. Bẵng qua hơn một thế kỷ, bây giờ xe điện đã trở lại và Trung Quốc đang dẫn đầu về xe điện. Để hiểu tại sao Trung Quốc dẫn đầu về xe điện, chúng ta cần lùi thời gian lại một chút xem họ đã phải đối mặt với những gì. Đó là Trung Quốc những năm 1990, đầu những năm 2000. Lúc đó đường phố mù mịt khói bụi, xe cộ chạy xăng phả khói đen kịt, còn không khí thì nặng nề đến mức khó thở. Bởi vì Trung Quốc lúc bây giờ đã phát triển rất nhanh và phương tiện cá nhân tất nhiên cũng phát triển theo. Ô nhiễm đã trở thành cơn ác mộng và Trung Quốc bắt đầu nghĩ phải làm gì để mà hạn chế ô nhiễm. Phải nói rằng cách đây một vài chục năm thì xe điện rất không thực tế, pin vẫn yếu, xe chạy chậm và sạc cả ngày mới đầy. Nhưng Trung Quốc vẫn nhìn thấy cơ hội bởi vì đây là mảnh đất mà những hãng xe Âu Mỹ hoặc là Nhật vẫn chưa tiến vào. Xe điện không chỉ giúp giảm khói bụi mà còn giúp đất nước bớt phụ thuộc vào dầu mỏ nhập từ nước ngoài. Vào năm 2001, Trung Quốc đã đưa xe điện vào kế hoạch phát triển quốc gia, một tầm nhìn rất xa. Họ bắt đầu đổ tiền vào nghiên cứu pin và động cơ điện. Một công ty tên là BYD, hồi đó chỉ làm pin cho điện thoại, nhảy vào thử làm xe điện. Vào năm 2008, BYD ra mắt chiếc xe đầu tiên, vừa chạy xăng vừa chạy điện, tức là xe Lai. Xe này cũng còn chưa tốt lắm, giá đắt, cũng chưa chạy được xa, nhưng nó là bước đầu tiên quý giá của ngành xe điện Trung Quốc. Năm 2009, chính phủ Trung Quốc hạ quyết tâm, họ chi tiền để hỗ trợ người mua xe điện, giúp các hãng sản xuất và xây trạm sạc khắp nơi. Đó là khởi đầu của một hành trình dài. Kết quả từ chỗ chỉ có vài trăm chiếc xe điện lăn bánh vào năm 2010, đến năm 2015, Trung Quốc đã vượt qua Mỹ, trở thành thị trường xe điện lớn nhất trên thế giới. Và đến bây giờ, năm 2025, thì xe điện đã rất phổ biến ở Trung Quốc. Trên đường bạn thấy đủ loại xe điện, từ những chiếc xe nhỏ xinh như là xe đồ chơi để mà đi chợ, đến những chiếc SUV rất lớn và sang chảnh. Xe điện ở Trung Quốc phổ biến đến mức bạn có cảm giác người ta mua xe điện dễ như chúng ta đi ra chợ và mua rau. Trung Quốc là quốc gia đông dân nhì thế giới với hơn 1,4 tỷ người và ai cũng muốn có xe ô tô. Đây chính là một trong những động lực của ngành xe điện Trung Quốc. Nhưng điều đặc biệt là xe điện không chỉ chiếm lĩnh đường phố mà còn chiếm lĩnh một cách cực kỳ khủng khiếp. Năm 2024, Trung Quốc bán ra tới gần 13 triệu chiếc xe điện, từ xe chạy pin hoàn toàn cho đến xe hybrid. Con số này chiếm tới gần 70% tổng số xe điện bán ra trên toàn thế giới. Nghĩa là cứ 10 chiếc xe điện được mua trên trái đất thì có đến 7 chiếc là ở Trung Quốc. Như vậy là trung bình mỗi tháng Trung Quốc đã bán được hơn 1 triệu chiếc xe điện trong năm ngoái. Bạn có thể tưởng tượng được hay không? Cả thế giới chưa nước nào làm được chuyện đấy. Vậy tại sao xe điện lại hot đến thế? Đơn giản thôi, đầu tiên là nó rất rẻ. Ngoài ra Trung Quốc còn có đủ loại xe điện cho mọi người. Muốn rẻ thì có Wuling, muốn xe sang thì có NIO, muốn xe vừa đẹp vừa mạnh mẽ thì có BYD. Với hơn 200 hãng xe điện cạnh tranh, người tiêu dùng ở Trung Quốc tha hồ mà lựa chọn. Chính phủ Trung Quốc còn đặt một mục tiêu rất lớn, đó là đến năm 2025, 20% số xe mới bán ra phải là xe điện. Nhưng họ đặt mục tiêu này từ năm 2022. Và thực tế đến năm 2025 họ đã phải đặt mục tiêu khác, 60% xe bán ra là xe điện và 80% vào năm 2030. Để mà làm được thì họ không chỉ hỗ trợ người mua mà còn xây trạm sạc khắp nơi, tài trợ nghiên cứu công nghệ, thậm chí đổi hết xe buýt, xe taxi sang xe điện. Thế là người mua cũng không cần phải quá suy nghĩ đến việc sạc điện ở đâu hay là sở hữu xe như thế nào.
Ở Thâm Quyến từ năm 2019, tức là cách đây đã nhiều năm, 16.000 xe buýt và 22.000 xe taxi tất cả đều chạy bằng điện. Đi taxi ở đây chỉ nghe thấy tiếng vù vù êm ru, không khói, không ồn. Và Thâm Quyến là thành phố đầu tiên trên thế giới làm được chuyện này. Một lý do siêu quan trọng giúp Trung Quốc làm vua xe điện đó là việc họ sở hữu được công nghệ quan trọng nhất ở trên xe. Không phải là khung gầm, không phải là động cơ như là xe xăng, mà ở đây chính là pin. Nếu xe điện là một cơ thể thì pin chính là trái tim. Và Trung Quốc đang nắm giữ trái tim mạnh nhất, to nhất trong ngành xe điện. Họ không chỉ làm pin mà còn kiểm soát gần như cả thế giới về nguyên liệu và công nghệ pin. Ví dụ như đến lúc này thì Trung Quốc đã sản xuất hơn 80% pin lithium-ion trên toàn cầu. Họ cũng nắm hơn 70% nguồn nguyên liệu, những thứ cần thiết để làm pin. Những công ty như là CATL, một ông lớn của Trung Quốc, đã cung cấp pin không chỉ cho các hãng trong nước mà còn cung cấp cho những hãng lớn trên thế giới như là Tesla, Volkswagen và BMW. Biết đâu đó một chiếc xe điện bạn đang đi lại có pin từ Trung Quốc. Trung Quốc đi sớm và đi nhanh nên công nghệ pin của họ đã vượt trội so với những nước khác. Họ có loại pin được gọi là Qilin, sạc từ 10% lên 80% chỉ trong vòng 10 phút và xe có thể chạy tới 1.000 km chỉ trong một lần sạc. Họ còn nghiên cứu những loại pin mới không cần lithium, rẻ hơn, thân thiện với môi trường hơn và có thể thay đổi ngành công nghiệp pin ở trong tương lai. Hạ tầng ở Trung Quốc thì đúng là rất lớn. Tính đến năm 2024, họ có hơn 10 triệu trạm sạc, chiếm khoảng 65% số trạm sạc công cộng trên toàn cầu. Chưa hết, các hãng của Trung Quốc còn có hệ thống đổi pin. Bạn lái xe vào, máy tự động thay pin mới trong vòng khoảng 2 phút và nhanh tương đương với đi đổ xăng, thậm chí là còn nhanh hơn cả đi đổ xăng. Trung Quốc không chỉ có số lượng mà còn có cả chất lượng. Những hãng xe điện của họ đang khiến cả thế giới phải ngước nhìn, từ những hãng rẻ cho đến những hãng sang ngang ngửa với Tesla. Một số thương hiệu tiêu biểu ví dụ như là BYD, đây là vua của xe điện, viết tắt của Build Your Dreams. Từ năm 2023 thì họ đã vượt mặt Tesla để trở thành hãng xe điện bán chạy nhất trên thế giới. Năm 2024, họ bán hơn 3,5 triệu xe ở Trung Quốc. Bí quyết của hãng BYD là gì? Họ tự làm mọi thứ, pin, chip, động cơ nên giá xe rất là hợp lý mà chất lượng thì vẫn tốt. Hãng nữa đó là hãng NIO thì được ví như là Tesla của Trung Quốc, chuyên làm xe sang. Những chiếc SUV của hãng này có trí tuệ nhân tạo, tự lái thông minh và nội thất thì cũng rất là đẹp. Và đương nhiên, một thứ như là thuê pin thì hãng này có dịch vụ giúp giá xe rẻ hơn. Họ còn mở những nơi gọi là NIO House, vừa là showroom vừa là quán cà phê, nơi có thể ngồi chill trong khi xe được bảo dưỡng. Wuling gần đây thì ở Việt Nam được nhắc đến rất nhiều, nổi tiếng với những chiếc xe mini giá chỉ vài nghìn đô, nhỏ xinh như đồ chơi nhưng cũng đầy đủ tiện nghi. Các hãng mới như là Xpeng với xe tự lái thông minh hay là Li Auto chuyên xe hybrid cũng đang làm thị trường ở Trung Quốc rất sôi động. Phải nhắc lại rằng Trung Quốc có hơn 200 hãng xe điện từ lớn đến nhỏ nên muốn xe gì thì người tiêu dùng cũng có. Trung Quốc không chỉ muốn bá chủ ở trong nước mà họ còn mang xe điện ra khắp thế giới. Châu Âu, Úc, Đông Nam Á rồi các châu lục khác, xe điện Trung Quốc đang dần xuất hiện ở khắp mọi nơi. Một thống kê cho thấy ở Thái Lan, xe điện Trung Quốc chiếm tới 70% thị trường. Ở châu Âu thì xe Trung Quốc cũng chiếm khoảng gần 20% số xe bán ra. Nhưng không phải là không có khó khăn. Mỹ đánh thuế rất cao lên xe điện Trung Quốc, còn châu Âu thì cũng đánh thuế với một mức không hề đơn giản. Để vượt qua những hãng như là BYD đang xây nhà máy ở Thái Lan, ở Hungary, ở Brazil để sản xuất tại chỗ, vừa tránh thuế lại vừa giảm chi phí. Dù đang là số 1 về xe điện, nhưng Trung Quốc cũng có những thách thức lớn. Ở trong nước hơn 200 hãng xe điện đang cạnh tranh khốc liệt. Họ cạnh tranh về giá cả, cạnh tranh về chất lượng. Nhiều chuyên gia nói rằng đến năm 2030, có lẽ Trung Quốc chỉ còn khoảng 15 hãng sống sót, số còn lại sẽ bị xóa sổ hoặc là bị sáp nhập. Ở nước ngoài, thuế nhập khẩu cao ở Mỹ và Liên minh châu Âu khiến xe Trung Quốc khó vào những thị trường lớn. Một số hãng nhỏ còn đang gặp vấn đề về sửa chữa bảo hành, làm ảnh hưởng đến danh tiếng chung của Trung Quốc. Dù công nghệ pin của Trung Quốc thì vẫn dẫn đầu, nhưng một số hãng vẫn cần cải thiện nội thất và trải nghiệm để cạnh tranh với Tesla hay là BMW, xóa bỏ những định kiến về xe Trung Quốc. Nhưng với nguồn tiền khổng lồ, chính sách thông minh, tinh thần đổi mới và việc đi trước thế giới, Trung Quốc có vẻ đã sẵn sàng để vượt qua mọi khó khăn. Họ không chỉ muốn giữ ngôi vương xe điện mà còn muốn định hình tương lai giao thông toàn cầu bằng xe điện của mình. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn có sẵn sàng để mua một chiếc xe điện của Trung Quốc hay không?